1 năm 2026, thế giới tội phạm ngầm Đông Nam Á rúng động. Trần Trí, chung tài phiệt của đế chế Prince Group tại Campuchia, chính thức tra tay vào còng. Trước đó, Mỹ và Anh đã đồng loạt tung đòn trừng phạt, phong tỏa bất động sản ở London và tịch thu một con số rợn tóc gáy, 15 tỷ đô la Mỹ dưới dạng Bitcoin. 15 tỷ đô la không sinh ra từ hư không. Nó được vắt kiệt từ máu, nước mắt, sổ hưu và sự cô đơn tột cùng của hàng trăm ngàn con người khắp thế giới. Tất cả đều là nạn nhân của một nghệ thuật thao túng tâm lý tàn độc bậc nhất thế kỷ 21. Mô hình lừa đảo công nghệ cao đẫm máu mang tên kế hoạch bàn mổ lợn, hay còn gọi là Shah Zupan. Chào mừng bạn đến với kênh Thời đại thao túng, nơi chúng ta bóc trần những ma trận giăng bẫy đang hút máu người giữa kỷ nguyên số. Nếu bạn nghĩ rằng lừa đảo chỉ là dăm ba cuộc gọi mạo danh công an thì bạn đã nhầm. Thủ đoạn mổ lợn kinh hoàng hơn rất nhiều vì nó đánh thẳng vào nơi mềm yếu nhất của não bộ, trái tim và khát khao được yêu thương. Những kẻ đứng sau cỗ máy lừa tình này không cướp bóc vài đồng bạc lẻ. Chúng làm đúng y như cách một gã đồ tể lành nghề nuôi lợn, vỗ béo hàng tháng trời ròng rã, vuốt ve âu yếm, để rồi lẳng lặng vung dao, rút sạch mọi giọt máu. Quá trình luộc chín nạn nhân luôn bắt đầu bằng giai đoạn săn lùng. Bạn sụp đổ sau cú ly hôn hay lặng lẽ vạch tìm tia sáng trên Tinder, Bumble. Đột nhiên xuất hiện một hồ sơ hoàn mỹ. Đó có thể là một giám đốc tài chính thành đạt hoặc một cô gái thiết kế nội thất dịu dàng. Họ giả vờ gửi tin nhắn nhầm số. Chào anh, cuối tuần này anh có qua thăm cún cưng của em không? Bạn lịch sự đáp lại rằng nhầm người. Nhưng thay vì rời đi, họ nán lại trò chuyện. Thế là lưỡi câu đã ghim ngập môi. Giai đoạn thứ hai ác liệt hơn. Vỗ béo, hay gọi là khủng bố tình yêu. Tiền bạc tuyệt đối không bao giờ được nhắc tới. Thay vào đó, chúng trở thành nhà trị liệu tâm lý hạng nhất. Chúng dành trọn sự chú ý cho bạn, nhắn tin đánh thức mỗi sáng, chúc ngủ ngon, rủ rỉ mỗi đêm. Chúng lắng nghe tổn thương cũ, vẽ ra viễn cảnh tương lai nơi hai người dọn về chung sống dưới một mái nhà. Chúng cô lập bạn khỏi gia đình bằng thứ mật ngọt vô hình. Nạn nhân dần trở thành con nghiện phụ thuộc hoàn toàn vào những tin nhắn ảo mộng đó. Lưới đã giăng xong, con lợn đã đủ độ béo. Đó là lúc giai đoạn 3 chính thức bắt đầu, tiến lên bàn mổ. Khi này, kẻ giấu mặt mới tình cờ chia sẻ về một khoản lợi nhuận khổng lồ hắn kiếm được từ tiền ảo. Hắn không hề rủ rê bạn. Tính toán thao túng cao tay nằm ở chỗ. Hắn chê bạn không đủ kinh nghiệm và chỉ ngỏ ý giúp đỡ để cùng xây mái ấm tương lai. Chút mồi đầu tư vài chục đô ban đầu lập tức sinh lời trên một ứng dụng giả mạo, cho phép rút tiền ra, thật để du ngủ mọi nghi ngờ. Lòng tham trỗi dậy kết hợp với niềm tin vào tình yêu đã triệt tiêu hoàn toàn màng lọc lý trí. Bạn dốc cạn sổ tiết kiệm, cắm sổ đỏ, vay mượn họ hàng, quẹt đến hạn mức hết lẹt của thẻ tín dụng để ném vào sàn giao dịch ảo ảnh kia. Ngay khi bạn thông báo mình không thể chạy vậy để vay thêm đồng nào nữa, bóng đen trên mạng bốc hơi. Ứng dụng sập nguồn, tiền không cánh bay, để lại lồng ngực vỡ nát và số nợ ngập đầu tàn phá cả một kiếp người. Tại sao một kế toán trưởng sắc sảo có thể ngoan ngoãn chuyển tiền tỷ cho kẻ lạ chưa từng gặp mặt? Bí mật nằm ở não bộ. Nạn nhân thực chất không mua một khoản đầu tư tài chính. Cái họ giang xùy tiền ra mua, lúc đó là ảo vật về một tương lai hạnh phúc, một nơi nương tựa cho tâm hồn đã nứt toác vì cô đơn của họ. Khoản tiền họ bơm vào tỷ lệ thuận tuyệt đối, với nỗi sợ hãi tột cùng. Nếu từ chối đầu tư, người tình tuyệt vời kia sẽ thất vọng và bỏ mình mà đi. Nhưng bi kịch đẫm máu không chỉ dừng lại ở sự mất tiền. Có một bức tường rùng rợn thứ hai, ngăn cách sự phẫn nộ của bạn. Bạn oán hận kẻ đã lừa lột sạch mồ hôi nước mắt của mình. Nhưng bạn có biết, kẻ ngày đêm rót mật vào tai bạn lại nương thân ở ranh giới rùng rợn khác. Kẻ đóng vai tổng tài si tình lại rất có thể là một nạn nhân buôn người, bị lừa bán sang các đặc khu vùng biên cực kỳ nguy hiểm. Thực chất, hắn đang bị cùm chân dưới gầm bàn, làm việc 16 tiếng một ngày dưới dùi cui trích điện của cai ngục, bị ép phải đạt KPI lột tiền nếu không muốn mất mạng. Khi bạn khóc lóc van xin trả lại tiền, thì bên kia màn hình, kẻ lừa bạn cũng đang rớt nước mắt tủi nhục vì nếu không luộc sạch tiền của bạn, máu của hắn sẽ đổ. Đó là cỗ máy nghiền nát nhân tính, nơi nạn nhân bắt buộc phải lột da nạn nhân nhằm nuôi béo những ông trùm uống rượu vang vương giả trên 9 tầng mây. Vậy làm cách nào để sống sót gỡ mình ra khỏi lò mổ tình yêu đẫm máu này? Nguyên tắc tự vệ duy nhất và tàn nhẫn nhất trên mạng là
Tuyệt đối không có tình yêu sét đánh nào đi chung đường với hỗ trợ làm giàu. Tình yêu chân chính không bao giờ dùng tiền bạc làm thước đo gắn kết sớm như vậy. Nếu linh cảm mình đang rơi vào thiên la địa võng, hãy dùng một phép thử sát thủ. Chủ động kiên quyết nói, từ chối đầu tư. Hãy tuyên bố bạn đang ngập đầu nợ nần cạn kiệt tài chính và chỉ duy trì tình cảm thuần túy. Nếu đó là người yêu bạn thật, họ sẽ mỉm cười nói chuyện tiếp. Còn nếu là đồ tể, hắn lập tức gắt gỏng, buông lời lạt nhẽo và biến mất tăm. Lý do cực kỳ lạnh lùng. Một con lợn không còn vắt ra tiền, không bao giờ đáng mặt để đồ tể tốn cơm vỗ béo thêm một ngày. Cảm ơn bạn đã đối diện bóng tối cùng thời đại thao túng. Đừng quên hẹn gặp lại ở những cạm bẫy tâm lý khác.